Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao có những ngày mọi thứ dường như chống lại bạn? Bạn thức dậy với một cảm giác nặng nề, mọi thứ bắt đầu không suôn sẻ, một tin nhắn không vui, một công việc bị trì hoãn, một kế hoạch đổ vỡ, và rồi bạn tự nhủ, chắc mình xui thật. Nhưng nếu nhìn sâu hơn một chút, liệu đó có thực sự là xui? Hay đó là kết quả của những điều đã âm thầm tích tụ từ trước? Rất nhiều người tin rằng vận rủi là thứ từ bên ngoài rơi xuống, như một cơn mưa bất chợt, như một điều không thể kiểm soát. Nhưng sự thật là phần lớn những điều chúng ta gọi là xui xẻo lại không hề ngẫu nhiên. Nó là hệ quả của những suy nghĩ bạn nuôi dưỡng mỗi ngày, hệ quả của những lựa chọn nhỏ bạn lặp lại mà không nhận ra, hệ quả của cách bạn phản ứng với cuộc sống. Hãy thử nhớ lại một việc không may gần đây của bạn. Có phải nó xuất hiện hoàn toàn bất ngờ? Hay nếu thành thật, bạn sẽ nhận ra đã có những dấu hiệu từ trước? Có thể bạn đã trì hoãn quá lâu. Có thể bạn đã bỏ qua một cảnh báo. Có thể bạn đã biết mình nên làm gì nhưng lại không làm. Rồi khi kết quả xảy ra, bạn gọi đó là vận rủi. Thực ra, cuộc sống không trừng phạt bạn. Nó chỉ phản chiếu lại những gì bạn đã gieo. Một người thường xuyên thức khuya, bỏ bê sức khỏe, rồi một ngày kiệt sức, đó không phải là xui. Một người luôn né tránh trách nhiệm, rồi đánh mất cơ hội, đó cũng không phải là xui. Một người suy nghĩ tiêu cực, rồi liên tục gặp những tình huống tiêu cực, điều đó lại càng không phải ngẫu nhiên. Mọi thứ đều có nguyên nhân. Nhưng điều đáng nói là nguyên nhân đó thường rất nhỏ, nhỏ đến mức bạn không để ý. Một lần trì hoãn, một lần bỏ qua, một lần chọn sự dễ dàng thay vì điều đúng đắn. Những điều nhỏ đó khi lặp lại đủ nhiều sẽ trở thành kết quả lớn. Và khi kết quả xuất hiện, bạn chỉ thấy phần cuối, bạn không nhìn thấy cả quá trình. Thế nên bạn nghĩ mình xui. Nhưng nếu bạn có thể nhìn lại từng bước một, bạn sẽ nhận ra không có gì là tự nhiên xảy ra cả. Cuộc đời vận hành rất công bằng, nhưng không phải lúc nào cũng rõ ràng ngay lập tức. Có những hành động bạn sẽ thấy kết quả ngay, nhưng cũng có những hành động phải rất lâu sau mới trả lại cho bạn. Và chính khoảng thời gian đó khiến bạn nhầm lẫn. Bạn làm một điều không đúng hôm nay, nhưng không có gì xảy ra. Bạn tiếp tục lặp lại ngày này qua ngày khác. Rồi một ngày, mọi thứ cùng lúc sụp xuống. Bạn gọi đó là đen đủi. Nhưng thực ra, đó là lúc mọi thứ bạn đã tích tụ bắt đầu trả về. Giống như một chiếc ly, từng giọt nước nhỏ không làm bạn để ý. Nhưng khi đầy, nó sẽ tràn. Không phải giọt cuối cùng làm nó tràn, mà là tất cả những giọt trước đó. Cuộc đời cũng như vậy. Có một điều rất quan trọng mà ít ai nhận ra. Đó là suy nghĩ của bạn không vô hại. Nó âm thầm dẫn dắt hành động của bạn. Và hành động sẽ tạo ra kết quả. Nếu bạn luôn nghĩ rằng mình không đủ tốt, bạn sẽ ngại thử. Nếu bạn luôn sợ thất bại, bạn sẽ không dám bắt đầu. Nếu bạn luôn nghi ngờ người khác, bạn sẽ khó có được mối quan hệ tốt. Và rồi, kết quả đến, bạn lại nói, sao mình lúc nào cũng gặp chuyện không may. Nhưng thật ra, bạn đã tự dẫn mình đến đó. Không phải bằng một quyết định lớn, mà bằng hàng trăm lựa chọn nhỏ. Điều đáng sợ nhất không phải là sai lầm, mà là những sai lầm lặp lại, nhưng bạn không nhận ra. Bạn vẫn sống như cũ, vẫn suy nghĩ như cũ, vẫn phản ứng như cũ, và bạn mong một kết quả khác. Điều đó gần như không thể. Nếu bạn muốn thay đổi vận, bạn không thể chỉ chờ đợi. Bạn phải thay đổi cách mình sống. Không cần những điều quá lớn lao. Chỉ cần bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Một suy nghĩ tích cực hơn một chút. Một hành động có trách nhiệm hơn một chút. Một quyết định đúng đắn hơn, dù khó khăn hơn. Những điều nhỏ đó, nếu được lặp lại, sẽ dần thay đổi cuộc đời bạn. Có thể bạn sẽ không thấy ngay kết quả. Nhưng đừng lo.
cũng giống như những sai lầm cần thời gian để tích tụ. Những điều tốt đẹp cũng cần thời gian để nảy mầm. Quan trọng là bạn đang đi đúng hướng. Có một sự thật đơn giản nhưng rất mạnh mẽ. Bạn không kiểm soát được mọi thứ xảy ra trong cuộc đời, nhưng bạn luôn có thể kiểm soát cách mình phản ứng. Và chính phản ứng đó sẽ quyết định tương lai của bạn. Khi một chuyện không may xảy ra, bạn có thể chọn đổ lỗi, hoặc bạn có thể chọn nhìn lại. Bạn có thể chọn than phiền, hoặc bạn có thể chọn học hỏi. Bạn có thể nghĩ rằng cuộc đời bất công, hoặc bạn có thể hỏi mình có thể làm gì tốt hơn. Chỉ một sự thay đổi nhỏ trong cách nhìn cũng có thể thay đổi cả hành trình. Không ai hoàn hảo. Ai cũng từng mắc sai lầm. Ai cũng từng trải qua những giai đoạn khó khăn. Nhưng điều tạo nên sự khác biệt là cách họ đối diện với nó. Có người xem đó là vận rủi và dừng lại. Có người xem đó là bài học và trưởng thành. Cuộc đời không thiên vị ai cả. Nó chỉ phản hồi lại những gì bạn gửi vào. Nếu bạn sống hời hợt, kết quả sẽ hời hợt. Nếu bạn sống có ý thức, kết quả sẽ rõ ràng hơn. Nếu bạn gieo sự kiên trì, bạn sẽ nhận lại sự tiến bộ. Nếu bạn gieo sự chân thành, bạn sẽ nhận lại những mối quan hệ tốt. Có thể không phải ngay lập tức, nhưng chắc chắn sẽ đến. Điều quan trọng là bạn có đủ kiên nhẫn không? Rất nhiều người bỏ cuộc ngay trước khi mọi thứ bắt đầu thay đổi. Họ nghĩ rằng mình đã cố gắng, nhưng thực ra họ chưa đủ lâu. Họ làm một vài ngày rồi dừng lại. Họ thử một vài lần rồi mất niềm tin. Và rồi họ quay lại cách cũ. Kết quả vẫn như cũ. Không phải vì họ xui, mà vì họ chưa thực sự thay đổi. Thay đổi không phải là một quyết định trong một ngày. Đó là một quá trình. Một quá trình đôi khi rất chậm, đôi khi rất khó. Nhưng nếu bạn kiên trì, nó sẽ dẫn bạn đến một cuộc sống khác. Một cuộc sống mà bạn không còn cảm thấy mình là nạn nhân của vận rủi, mà là người chủ động tạo ra cuộc đời mình. Hãy thử bắt đầu từ hôm nay. Không cần làm điều gì quá lớn, chỉ cần dừng lại một chút và quan sát. Quan sát cách bạn suy nghĩ. Quan sát cách bạn phản ứng. Quan sát những thói quen nhỏ mà bạn vẫn lặp lại mỗi ngày. Và tự hỏi, điều này đang dẫn mình đi đâu? Nếu câu trả lời không phải là nơi bạn muốn đến, thì đó là lúc bạn cần thay đổi. Không phải thay đổi cả cuộc đời, chỉ cần thay đổi bước tiếp theo. Từng bước một, chậm nhưng chắc. Bạn không cần trở thành một người hoàn hảo. Bạn chỉ cần trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình, mỗi ngày một chút. Và rồi, một ngày nào đó, bạn sẽ nhìn lại. Bạn sẽ nhận ra những điều bạn từng gọi là vận rủi thực ra chỉ là những tín hiệu nhắc bạn phải thay đổi. Và chính những thay đổi đó đã dẫn bạn đến một cuộc sống tốt hơn. Vận mệnh không phải là thứ được định sẵn. Nó là thứ được hình thành từng ngày bởi chính bạn. Không phải bởi một điều gì huyền bí, mà bởi những gì rất thật, rất gần và rất đơn giản. Cách bạn nghĩ, cách bạn chọn và cách bạn sống. Khi bạn thay đổi những điều đó, vận rủi cũng sẽ dần biến mất. Không phải vì bạn trở nên may mắn hơn, mà vì bạn đã trở nên tỉnh thức hơn. Và khi bạn đủ tỉnh thức, bạn sẽ không còn hỏi tại sao mình lại xui. Bạn sẽ hỏi một câu khác: mình có thể làm gì tốt hơn từ đây? Và đó chính là lúc cuộc đời bạn bắt đầu thay đổi.